Xin chào, tụi mình On The Mars đây. Mới đó thôi mà đã hết Tết Ất Tỵ rồi ha. Mở đầu năm mới này, hãy cùng tụi mình đến với con đường tơ lụa của Trung Quốc, nơi mà những giá trị lịch sử, văn hóa của Trung Hoa cổ đại đã theo chân những thương lái trên lưng lạc đà, vượt qua ngàn dặm sa mạc và núi non để lan tỏa ra khắp lục địa Á Âu từ cả ngàn năm trước. Từ Đôn Hoàng, điểm cuối cùng nằm trên đất Trung Quốc của con đường tơ lụa, tới Chương Dịch với núi Đan Hà đủ màu sắc, và cuối cùng kết thúc tại Tây An, kinh đô của triều đại nhà Đường rực rỡ nhất trong lịch sử Trung Hoa. Vậy còn chờ đợi gì nữa? Cùng tụi mình đến với đích đến đầu tiên, thành phố Đôn Hoàng thôi nào. Sau 6 ngày tại cửa chạy câu, tụi mình bắt chuyến bay thẳng từ thành đô tới Đôn Hoàng. Ngoài cửa sổ máy bay là những dãy núi bị tuyết phủ trắng xóa. Tới sân bay Đôn Hoàng thì chú tài xế mà tụi mình đặt trước đã chờ sẵn ở ngoài để đón tụi mình về khách sạn rồi. Từ sân bay về trung tâm thành phố chỉ mất tầm 20 đến 25 phút thôi. Khách sạn của tụi mình nằm ngay trong chợ đêm Sa Châu. Tên khách sạn tụi mình để trên màn hình nha. Tụi mình rất ưng khách sạn này vì giá chỉ tầm 400-500 nghìn một đêm thôi, nhưng vị trí đẹp, phòng ốc rộng rãi và sạch sẽ, có cả phòng giặt và phơi đồ riêng nữa. Nhân viên thì cực nice, ra tận cổng đón và xách hành lý cho khách. Trước đó còn liên hệ thuê xe đi chơi cho tụi mình mấy ngày ở Đôn Hoàng với giá rất hợp lý nữa. Thực sự phải cảm ơn bạn nhân viên rất nhiều. Check in xong xuôi là tụi mình bắt đi ăn luôn. Tối nay quyết định ăn thịt nướng kiểu Trung ở nhà hàng này. Đôn Hoàng nổi tiếng với rất nhiều nhà hàng kiểu hồi, tuy nhiên tụi mình khá nhạy cảm với mùi thịt cừu, thế nên vẫn phải chọn nhà hàng kiểu Trung cho dễ ăn. Đồ nướng ở nhà hàng này khá ngon, gia vị ướp vừa phải, đồ ăn cũng đa dạng từ các loại thịt tới hải sản. Bếp nướng trông cũng lạ ha. Nhìn vậy thôi chứ khá nhỏ gọn và nhẹ nha. Cô phục vụ bê cái một à? Đặc biệt là có cả nhạc sống nữa. Vừa nướng thịt vừa nghe ca sĩ hát, chill gì đâu á. Thôi, ăn no căng cả bụng. Giờ thì quay về khách sạn nghỉ ngơi để lấy sức cho ngày đi chơi đầu tiên vào hôm sau. Hướng đi của ngày đầu tiên tại Đôn Hoàng sẽ là phía đông. Xe tụi mình thuê là loại xe 7 chỗ rất rộng rãi và thoải mái. Giá thuê chỉ có 700 tệ một ngày thôi. 8 giờ sáng xuất phát mà trời còn nhá nhem. Trăng vẫn còn sáng trưng kia kìa. Tầm 9 giờ thì bình minh ló dạng. Ngoài trời lúc này đang khoảng âm 17 độ, lạnh thấu tâm can. Đôn Hoàng là thành phố được ví như ốc đảo giữa sa mạc vì nó nằm lọt thỏm trong vùng sa mạc rộng lớn của tỉnh Cam Túc ở phía tây bắc Trung Quốc. Mùa đông, sa mạc khoác lên mình một lớp tuyết trắng lại càng trở nên đẹp hơn. Tụi mình dừng xe trên đường để chụp ảnh mà chân tay như muốn tê cứng luôn. Chụp được một xíu là chạy ngay lên xe vì quá lạnh. Điểm đến đầu tiên của ngày hôm nay là hang động Du Lâm. Ngay khi bước vào bên trong, tụi mình đã bị vây bởi một đàn mèo, cái nào cũng xinh dã man. Không nổi tiếng như Mạc Cao, hang Du Lâm nằm cách biệt khỏi Đôn Hoàng khoảng 160 km về phía đông, thế nên thường có khá ít người tìm tới đây để tham quan. Khu vực tham quan chính có một chiếc cổng được xây dựng theo kiểu truyền thống Trung Quốc. Tụi mình đặc biệt thích hoa văn và cách phối màu của chiếc cổng này, làm cho nó nổi bật nhưng vẫn hòa hợp với khung cảnh xung quanh. Ở chính giữa có một dòng sông nhỏ chảy qua, hai bên còn có rất nhiều những cây du mọc dọc theo bờ sông. Chính vì thế nên người ta mới đặt cho nó cái tên là hang Du Lâm, tức là rừng cây du. Nhìn sang hai bên là những vách núi dựng đứng, được chạm khắc những ô cửa và những bảo tháp Phật giáo rất kỳ công. Tụi mình thực sự bị choáng ngợp bởi số lượng hang động được tạc khắc trên những vách đá tại đây. Có tổng cộng 43 hang động với hơn 259 tác phẩm điêu khắc đầy màu sắc ở phía bên trong. Hầu hết các tác phẩm điêu khắc có niên đại từ thời nhà Đường tới thời nhà Nguyên, tức từ thế kỷ thứ 7 tới thế kỷ thứ 14. Phía bên trong các hang động có quy định cấm quay phim chụp ảnh, thế nên tụi mình không thể quay cho mọi người xem các tác phẩm điêu khắc bên trong đó được. Thực sự rất là tiếc.
trưa bác tài xế dừng cho tụi mình ăn tại một quán cơm Trung Quốc trên đường đi. Tụi mình không dám kỳ vọng quá nhiều, nhưng ai ngờ lại ngon hơn tưởng tượng. Điểm đến thứ hai ngày hôm nay của tụi mình là tàn tích của một thành phố cổ nằm trên con đường tơ lụa cổ đại, thành cổ Tòa Dương. Thành Tòa Dương được thành lập vào năm 295, tức thời Tây Tấn và phát triển cực thịnh dưới thời nhà Đường. Thành cổ này bao gồm khu nội thành và ngoại thành, tàn tích của các kênh đào cổ và các công trình khai hoang, lăng mộ và một ngôi chùa Phật giáo quan trọng được gọi là chùa Tháp Nhĩ. Sẽ dừng lại tại điểm tham quan đầu tiên, chính là khu nội thành và ngoại thành. Đứng từ trên cao, tụi mình chỉ thấy một vùng đất sa mạc hoang phế. Thế mới nói thời gian quả thực đáng sợ hơn mình nghĩ. Có thể biến một thành phố sầm uất trên con đường tơ lụa trở thành một ụ đất trống không như thế này đây. Di chuyển tiếp qua địa điểm thứ hai chính là đền Tháp Nhĩ. Đền Tháp Nhĩ nổi bật giữa khu tàn tích và có vẻ như là tàn tích duy nhất còn nhìn rõ được hình dáng. Mình có đọc được rằng nhà sư Đường Huyền Trang trước khi lên đường đi Ấn Độ thỉnh kinh đã thuyết giảng tại thành cổ này trong vòng 1 tháng và rất có thể ông đã lưu trú tại khu đền này. Rời khỏi thành cổ Tòa Dương, tụi mình lên xe di chuyển tới địa điểm cuối cùng. Đó là những tác phẩm điêu khắc đặc biệt nằm giữa sa mạc rộng lớn. Đầu tiên là Vô Giới, một tòa thành được tạo nên từ những thanh trụ màu trắng, nổi bật giữa bầu trời xanh và cát vàng. Những tác phẩm này đều do một vị giáo sư đến từ trường Đại học Thanh Hoa, ngôi trường nổi tiếng bậc nhất tại Trung Quốc sáng tạo nên. Tác phẩm nổi tiếng nhất tại đây chính là bức tượng này đây. Bức tượng có tên là Đại Địa Chi Tử, tức đứa con của đất, là bức tượng 3D điêu khắc một đứa bé đang nằm ngủ ngon lành trên nền cát sa mạc. Theo như lời giới thiệu thì bức tượng mang theo hy vọng rằng nhân loại có thể tương tác với môi trường theo cách hài hòa, giống như em bé ngủ ngon lành giữa đường chân trời đầy cát này. Còn bức tượng này có tên là Vượt qua dãy Kỳ Liên. Dãy Kỳ Liên ở đây chính là dãy núi nằm dọc theo tỉnh Cam Túc, nơi Đôn Hoàng tọa lạc. Cuối cùng là bức tượng ấn tượng nhất đối với tụi mình. Chính là bức tượng điêu khắc Hán Vũ Đế, vị vua tài ba nổi tiếng của nhà Tây Hán trong lịch sử Trung Quốc. Kết thúc ngày đi chơi đầu tiên, tụi mình trở lại Đôn Hoàng và tới ăn tối tại một nhà hàng thịt nướng Hàn Quốc. Chắc mọi người cũng thắc mắc vì sao không thấy tụi mình thưởng thức đồ ăn địa phương. Thực ra, nếu tính cả những ngày ở Cửu Trại Câu nữa thì cũng đã đến lúc tụi mình nên đổi vị một chút cho đỡ ngấy rồi. Cứ đúng thủ tục, ăn xong là phải đi uống trà sữa. Hôm nay tụi mình chọn uống Y He Tang. Thực sự là lựa chọn đúng đắn vì ngon nhức cái nách và còn rẻ nữa. Một cốc chỉ tầm 10 đến 15 tệ, tức là chỉ tầm 30 hay 40 nghìn đồng thôi. Ngày thứ 3 ở Đôn Hoàng, tụi mình dậy còn sớm hơn cả ngày hôm qua vì cung đường ngày hôm nay sẽ dài hơn kha khá. Hôm nay xe của tụi mình sẽ hướng về phía Tây với điểm đến đầu tiên là thành cổ Đôn Hoàng.
Gọi là thành cổ Đôn Hoàng, nhưng thực chất đây là một phim trường được xây dựng mô phỏng lại Đôn Hoàng cổ đại theo tỷ lệ thực. Nơi này chỉ cách trung tâm thành phố có 16 km thôi. Cảm giác bước qua cánh cổng thành như bước vào một bộ phim cổ trang Trung Quốc hồi bé vẫn hóng từng tập trên TV vậy. Mọi ngóc ngách, ngôi nhà, đồ vật đều được xây dựng hết sức chân thật. Trong quá khứ, bởi vị trí cửa ngõ dẫn ra thế giới mà Đôn Hoàng đã trở thành điểm giao thoa về thương mại, tôn giáo cũng như văn hóa, nghệ thuật giữa Trung Quốc với các quốc gia Trung Á và phương Tây. Cũng chính vì vậy mà văn hóa, ẩm thực hay ngay cả sắc tộc con người tại Đôn Hoàng ngày nay cũng rất đa dạng và có thể dễ dàng nhận thấy khi tới đây du lịch. Trên đường có thể dễ dàng bắt gặp những người có gương mặt khá là Tây, khác hẳn với người Hán. Đi sâu vào phía trong, tụi mình nhìn thấy tòa nhà chính điện của thành cổ này. Khi leo lên phía trên, có thể chiêm ngưỡng toàn cảnh thành cổ phía dưới. Tưởng tượng trong quá khứ những góc phố kia đã từng tấp nập đến nhường nào. Các chi tiết trên mái nhà cũng được mô phỏng hết sức chi tiết và kỳ công. Nắng thì đã chan hòa rồi mà mặt trăng vẫn sáng thấy rõ. Bỗng có một chiếc máy bay bay ngang qua để lại vệt sáng như sao băng vậy. Địa điểm tiếp theo của ngày hôm nay chính là cửa ải Dương Quan. Trong quá khứ, Đôn Hoàng là một thị trấn trọng yếu bậc nhất đối với Trung Hoa. Các thương nhân đi từ Trường An sẽ đều dừng chân tại Đôn Hoàng, thu gom mua sắm thêm hàng hóa và chuẩn bị các vật dụng cần thiết trước khi vượt qua sa mạc Taklamakan, núi cao, vực sâu để tới được Kashgar, Trung Á, Ấn Độ cũng như Địa Trung Hải. Còn đối với các thương nhân ngoại quốc, Đôn Hoàng là thị trấn bắt buộc phải đi qua để tiến về thành Trường An. Có thể gọi Dương Quan chính là một cửa khẩu thời cổ đại, nơi các thương nhân sẽ làm thủ tục đóng dấu xuất nhập cảnh ra vào Trung Quốc thời xưa. Dương Quan có nghĩa là cổng mặt trời, được thành lập và củng cố bởi vua Hán Vũ Đế. Đây là một trong hai ải quan trọng nhất của Trung Hoa cổ đại ở phía Tây, cùng với Ngọc Môn Quan nằm cách đó không xa. Vì không có nhiều thời gian và tính chất của hai địa điểm cũng như nhau, thế nên tụi mình chỉ tới tham quan đèo Dương Quan mà thôi. Phía bên trong khu di tích đã được phục dựng các tòa kiến trúc cổ, cũng như có hoạt động mô phỏng việc thông quan để du khách có thể trải nghiệm cảm giác hóa thân thành một thương lái trên con đường tơ lụa thực thụ. Sau khi đi qua các cổng, tụi mình ra tới khu vực đóng dấu xuất cảnh và chính thức bước ra khỏi lãnh thổ Trung Hoa cổ đại. Phía bên kia chính là Tây Vực đầy nguy hiểm, vẫn thường xuyên được nhắc tới trong những bộ phim kiếm hiệp ngày xưa. Sau đó tụi mình lên xe buýt để đi qua phía bên kia dãy núi, địa điểm thực sự mà đèo Dương Quan trước đây tọa lạc. Ra khỏi xe, đập ngay vào mắt tụi mình là tàn tích của một tòa tháp nằm trên ngọn đồi đã bị bào mòn bởi gió cát sa mạc. Phía đối diện là cột mốc đánh dấu cửa ải Dương Quan, cửa ải cuối cùng trước khi các thương nhân cùng với lạc đà và hàng hóa tư trang của mình bước vào chuyến đi chưa biết ngày trở lại.
Sa mạc phía xa rộng lớn tới mức chẳng thể nhìn rõ điểm kết thúc. Cảm giác cô đơn đến tột cùng nếu phải một mình rong ruổi suốt chặng đường trước mắt. Trên đường trở ra, tụi mình có đi qua một khu vực trải nghiệm bắn cung. Giá chỉ 2 tệ một lần thôi, cũng khá thú vị. Nhưng mà tiếc quá vì không có đủ thời gian để nán lại. Tụi mình còn phải nhanh chân di chuyển cho kịp tới địa điểm cuối cùng của ngày. Bữa trưa nay lại là một quán ăn dọc đường thôi, nhưng còn ngon hơn cả nhà hàng hôm qua nữa. Cũng vẫn chỉ là đậu phụ Tứ Xuyên, trứng xào cà chua, thịt kho tàu với cả cháy tỏi thôi mà sao ngon ghê. Địa điểm cuối cùng của tuyến đường phía Tây Đôn Hoàng là một nơi khá đặc biệt, với cái tên cũng khá đáng sợ, thành phố quỷ. Đây thực ra là một công viên địa chất quốc gia của Trung Quốc, một kỳ quan địa chất tạo tạc nên bởi bàn tay của mẹ thiên nhiên, có tên là Yadang. Công viên địa chất này vô cùng rộng lớn, với tổng diện tích lên tới 251 km², trải dài trên một vùng giữa ranh giới hai tỉnh Cam Túc và Tân Cương. Yadang là một từ xuất phát từ tiếng Duy Ngô Nhĩ, có nghĩa là ngọn đồi nhỏ với những vách đá dựng đứng, mô phỏng đúng vẻ ngoài của công viên này. Địa hình Yadang được hình thành do sự xói mòn của gió ở các vùng khô hạn qua hàng vạn năm, tạo nên những khối đá với đủ mọi hình dáng. Nhìn từ xa cũng giống như những tòa nhà trong một thành phố không người vậy. Người ta nói tảng đá ở xa kia trông giống với bức tượng nhân sư ở Ai Cập. Nhìn một lúc cũng thấy giống ha. Xe buýt tham quan đi qua hàng ngàn những khối đá nằm dày đặc im lìm giữa sa mạc khô cằn, rồi dừng lại ở một địa điểm có một khối đá mà hình dáng giống như một chú chim công. Khối đá ở xa kia trông như sao mộc với một chiếc vành ở giữa kìa. Nhìn từ góc này cũng khá rõ hình một chú chim công ha. Ở đây cũng cho thuê xe địa hình để đi sâu hơn vào bên trong sa mạc. Một trong những nơi ấn tượng nhất trong công viên chính là một biển những bức tường dài nằm song song thẳng hàng rất kỳ bí. Người ta đặt cho nó cái tên khá oai hùng, hạm đội Tây Hải. Thực sự chính cái khung cảnh này mới khiến tụi mình trầm trồ hơn về khả năng của thiên nhiên. Chỉ dựa vào gió mà có thể tạo nên những tác phẩm nghệ thuật xuất sắc đến như vậy. Những cơn gió ở công viên này còn có một khả năng đặc biệt nữa, đó chính là tạo ra âm thanh đầy kỳ dị. Gió thổi qua những vách đá rít lên từng cơn, lúc nghe như tiếng hát, lúc lại nghe như tiếng la hét, lúc lại thấy giống như ai đó đang khóc. Chính điều đó lại càng khiến người ta nghĩ rằng nơi này thực sự là một thành phố ma.
Hành trình ngày thứ 3 tại Đôn Hoàng của tụi mình kết thúc tại Yadang Kỳ Bí. Nếu thích những chuyến đi của tụi mình, đừng quên bấm like và subscribe On The Mask nha. Hẹn mọi người trong phần tiếp theo của hành trình khám phá con đường tơ lụa cổ đại Trung Hoa.